Con xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay con xin nói về chủ đề Phật giáo và việc nuôi dạy con cái, cách áp dụng tinh túy Phật giáo vào việc giảng dạy và nuôi dưỡng con cái. Phật giáo là một tập hợp lý thuyết sống, giàu sự hiểu biết, từ bi và trí tuệ. Khi áp dụng vào việc nuôi dưỡng con cái, lý Phật giáo có thể giúp tạo ra một môi trường gia đình yên bình, tích cực và giúp trẻ phát triển về mặt tinh thần sâu sắc. Dưới đây là các khía cạnh chi tiết về cách áp dụng lý Phật giáo vào việc dạy dỗ con cái. Một là sống gương mẫu. Cha mẹ phải là tấm gương. Phật giáo nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tự thân thực hành với những điều mà mình mong muốn dạy cho người khác. Trẻ con học thông qua cái quan sát và hành động của cha mẹ. Vì vậy, cha mẹ cần làm tấm gương về sự bình tĩnh, trung thực và từ bi. Ví dụ, khi đối mặt với một tình huống căng thẳng như kẹt xe, thay vì nổi giận, cha mẹ có thể hít thở sâu và nói: "Không sao, chúng ta có thể chờ một chút." Trẻ con sẽ học cách giữ bình tĩnh từ cái hành động này của mình. Nếu cha mẹ muốn con biết ơn, thì họ nên thường xuyên nói lời cảm ơn với những người xung quanh, như cảm ơn người đã phục vụ và cảm ơn con khi con giúp đỡ mình. 2. Là giáo dục về lòng từ bi và tình yêu thương. Lòng từ bi là nền tảng của Phật giáo, dạy rằng tất cả chúng sinh đều đáng được yêu thương và tôn trọng. Nuôi dưỡng lòng từ bi giúp trẻ phát triển về nhân cách và biết quan tâm đến người khác hơn. Ví dụ, khi con nhìn thấy một người vô gia cư, cha mẹ có thể khuyến khích con chia sẻ một phần đồ ăn hoặc là cho tiền lẻ và giải thích chúng ta nên giúp đỡ người khác vì ai cũng cần sự hỗ trợ. Cha mẹ có thể tổ chức các hoạt động như bảo vệ môi trường, lụm rác những môi trường xung quanh nhà ở của mình, hoặc là ở ngoài đường gần đó cũng được, hoặc là hướng dẫn con trồng cây, giải thích rằng điều này sẽ giúp ích cho môi trường và các sinh vật sống. 3. Là chánh niệm và cân bằng cảm xúc. Chánh niệm là khả năng nhận thức rõ ràng về hiện tại mà không phán xét gì cả. Điều này sẽ giúp cho trẻ kiểm soát được cảm xúc và đối mặt với thách thức. Ví dụ, khi trẻ nó tức giận vì bị thua trong trò chơi, cha mẹ có thể hướng dẫn hít thở sâu và nhìn vào cảm giác đó để nó trôi qua, đừng để sự tức giận nó kiểm soát mình. Trước khi đi ngủ, cha mẹ có thể cùng con thực hành bài tập thiền ngắn như nhắm mắt và lắng nghe tiếng thở trong vòng 2-3 phút cũng được. 4. Là khuyến khích sự tự lập và trách nhiệm. Phật giáo dạy rằng mỗi cá nhân cần chịu trách nhiệm cho hành động của mình và tự mình tìm kiếm hạnh phúc. Điều này sẽ giúp trẻ phát triển về sự tự tin và ý thức trách nhiệm. Ví dụ, khi trẻ làm dở món đồ chơi nào đó, thay vì mắng nó, cha mẹ có thể hỏi: "Con nghĩ làm cách nào để sửa chữa nó? Nếu không thể sửa chữa, thì con sẽ rút ra kinh nghiệm gì cho lần sau?" Giao cho trẻ những nhiệm vụ phù hợp với độ tuổi, như là tự dọn dẹp phòng hoặc là chuẩn bị ba lô đi học, và khuyến khích con tự hoàn thành. 5. Là giá trị của sự giản dị và biết ơn. Phật giáo coi trọng sự giản dị và lòng biết ơn đối với những gì mình đang có. Dạy trẻ sống đơn giản giúp chúng hiểu rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều vật chất, mà đến từ sự hài lòng với cuộc sống. Ví dụ, khi mua một món đồ chơi mới, cha mẹ có thể giải thích: "Chúng ta không cần quá nhiều đồ chơi, hãy chọn một món mà con thật sự yêu thích."
Tạo thói quen nói lời cảm ơn trước bữa ăn. Chẳng hạn, cảm ơn ai đó đã nấu bữa ăn này vì chúng ta có được bữa ăn ngon lành này. 6 là giải thích về các nguyên tắc đạo đức cơ bản. Ngũ giới trong Phật giáo là nền tảng của đạo đức, có thể dạy trẻ nhận thức về hành động của mình và hậu quả. Ví dụ như là không sát sinh. Khi con muốn bắt một con côn trùng nào đó, cha mẹ có thể hỏi nó: con vật nhỏ này nó cũng muốn sống, hãy để cho nó tự do. Ví dụ như là không nói dối. Nếu con nó nói dối để tránh bị phạt, cha mẹ có thể giải thích: thành thật sẽ giúp con cảm thấy nhẹ nhõm và đáng tin cậy hơn. Ví dụ như không lấy đồ không phải là của mình. Khi con lấy đồ chơi của bạn mà chưa xin phép, thì hãy dạy con trả lại và xin lỗi. 7. Kết nối với thiên nhiên. Phật giáo nhấn mạnh mối quan hệ liên kết giữa con người và thiên nhiên, giúp trẻ có thể hiểu được sự tương tác giữa các yếu tố trong cuộc sống với nhau. Ví dụ như tổ chức một buổi đi bộ trong rừng, hay là khuyến khích con lắng nghe âm thanh của tự nhiên như tiếng chim hót, tiếng lá cây xào xạc, vân vân. Dạy cho con cách tái chế hoặc là tiết kiệm nước, và giải thích rằng điều này sẽ giúp bảo vệ cái trái đất của mình. 8 là kiên nhẫn trong quá trình nuôi dạy. Phật giáo dạy về việc chấp nhận sự thay đổi và duy trì sự kiên nhẫn. Trẻ con thì cần thời gian để học hỏi và trưởng thành. Ví dụ, khi trẻ học đi xe đạp và ngã nhiều lần, cha mẹ có thể hỏi nó: không sao, con cứ từ từ, mỗi lần thử là một bước tiến bộ. Nếu trẻ chậm trễ trong việc hoàn thành bài tập, thay vì tức giận, cha mẹ có thể giúp con lập kế hoạch rõ ràng hơn và nhấn mạnh rằng thất bại chỉ là bài học. 9. Tôn trọng cá tính và duyên nghiệp của con. Phật giáo dạy rằng mỗi người đều có một nghiệp riêng, và cha mẹ cần tôn trọng cá tính, sở thích và hướng đi riêng của con, thay vì áp đặt kỳ vọng. Quan sát con để hiểu nó sở thích của nó, điểm mạnh của nó và khát vọng riêng. Sau đó hướng dẫn dựa trên điều đó thay vì ép buộc nó. Nếu con không thích học nghề nghiệp mà cha mẹ muốn, thì hãy chấp nhận và động viên con để con theo đuổi ước mơ của nó, miễn là phù hợp với đạo đức là được. 10 là giáo dục về vô thường và sự thay đổi. Phật giáo nhấn mạnh rằng vô thường là sự thay đổi, nó diễn ra không ngừng. Dạy trẻ hiểu về vô thường, giúp trẻ biết chấp nhận những thứ mà nó mất mát, thay đổi hoặc là thất bại trong cuộc sống. Khi trẻ bị mất một món đồ chơi yêu thích, hãy giải thích: mọi thứ trong cuộc sống này đều thay đổi, con có thể tập trung vào những điều khác nó thú vị hơn. Dạy con bằng cách đối mặt với sự thay đổi như chuyển trường học hoặc là mất bạn bè bằng một cái thái độ là bình thản và chấp nhận mọi việc nó đến. 11 là dạy về sự từ bỏ, đó là xả ly. Xả ly không có nghĩa là từ bỏ tất cả, mà là học cách không bám víu vào những gì mà mình sở hữu. Điều này có thể giúp trẻ học cách buông bỏ sự ích kỷ và tập trung vào giá trị của tinh thần. Khi con không muốn chia sẻ đồ chơi, hãy khuyến khích con mình: khi con cho bạn mượn đồ chơi, con sẽ thấy niềm vui từ việc làm cho người khác hạnh phúc. Giải thích rằng không cần giữ quá nhiều đồ vật hoặc là thành tích để cảm thấy tự tin. Giá trị thật nằm ở chỗ là nhân cách. 12 là tăng cường thực hành lắng nghe sâu. Phật giáo khuyến khích lắng nghe sâu để hiểu được cảm xúc và suy nghĩ của người khác.
Điều này giúp trẻ phát triển sự thấu cảm và cải thiện được mối quan hệ của gia đình. Khi con gặp khó khăn ở trường, hãy lắng nghe và không ngắt lời nó. Sau đó đặt những câu hỏi để giúp con tự khám phá ra cái giải pháp, tự giải quyết. Dạy con bằng cách lắng nghe bạn bè hoặc là anh chị em trong gia đình mà không phán xét hoặc là cắt ngang câu chuyện của nó. 13. Là dạy về thiểu dục tri túc, đó là sống biết đủ. Thiểu dục tri túc là nguyên tắc sống biết đủ và hài lòng với những gì mình đang có. Điều này giúp cho trẻ tránh được lòng tham và học cách sống đơn giản. Thay vì mua cho con một món đồ chơi mà con yêu cầu, hãy giải thích rằng hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều thứ, mà từ việc con cảm thấy đủ. Làm gương bằng cách là thể hiện niềm vui với những điều giản dị như một bữa ăn ngon hay là khoảnh khắc gia đình bên nhau. 14. Là giáo dục về nghiệp báo, đó là luật nhân quả. Phật giáo nhấn mạnh rằng mọi hành động đều có hậu quả, và hiểu được nhân quả sẽ giúp trẻ có ý thức trách nhiệm với hành vi của mình. Khi con không làm bài tập về nhà và bị điểm kém, giải thích rằng đây là kết quả tự nhiên và con cần phải thay đổi thói quen học tập để cải thiện nó. Khen thưởng khi con làm được việc tốt, chẳng hạn như giúp đỡ người khác, để trẻ nó hiểu rằng hành động tốt sẽ mang lại kết quả tốt. 15. Là giới thiệu về lòng khoan dung. Khoan dung là khả năng chấp nhận những sai lầm và những khác biệt của người khác. Điều này giúp cho trẻ sống hòa hợp và ít xung đột hơn. Khi con bị bạn ở trường trêu chọc, hãy khuyến khích con không có trả đũa, mà hãy tìm cách hiểu lý do hành động của bạn con. Dạy con cách tha thứ, giải thích rằng tha thứ không chỉ giúp cho người khác mà còn làm cho mình nhẹ lòng hơn. 16. Là khuyến khích tinh thần phụng sự và làm việc thiện. Phật giáo luôn coi trọng việc phụng sự chúng sinh và cống hiến cho xã hội. Điều này giúp cho trẻ phát triển lòng nhân ái và có ý thức xã hội. Dẫn con tham gia các hoạt động từ thiện như phát cháo từ thiện, nhặt rác công cộng hoặc là giúp đỡ những người hàng xóm. Giải thích rằng việc làm thiện không cần sự đền đáp, mà niềm vui đến từ việc giúp đỡ người khác. 17. Là dạy cách đối mặt với nỗi sợ hãi và lo lắng. Phật giáo dạy rằng nỗi sợ thường bắt nguồn từ những suy nghĩ tiêu cực và chưa hiểu rõ. Cha mẹ có thể giúp trẻ học cách đối mặt với nỗi sợ một cách bình thản. Khi con sợ bóng tối, hãy hướng dẫn con hít thở sâu và tập trung vào hiện tại. Giải thích rằng bóng tối không có gì đáng sợ, hoặc là chỉ con niệm Phật. Dạy con hiểu rằng lo lắng không phải là làm thay đổi kết quả. Thay vào đó, hãy tập trung vào những gì có thể kiểm soát. 18. Là kết nối với cộng đồng Phật giáo. Tham gia vào cộng đồng Phật giáo giúp trẻ tiếp xúc với các giá trị từ bi, trí tuệ và lòng vị tha trong môi trường tích cực. Đưa cho con tham gia các khóa tu mùa hè dành cho trẻ tại chùa, hay là khuyến khích con tham gia các hoạt động tập thể như là thiền, tụng kinh, hoặc là chia sẻ những câu chuyện đạo đức, những câu chuyện nhân quả cùng các bạn đồng trang lứa. 19. Là khuyến khích sự tò mò và học hỏi. Phật giáo nhấn mạnh việc khám phá bản thân và hiểu biết về cái thế giới. Điều này khơi dậy sự tò mò tự nhiên của trẻ, giúp trẻ học hỏi không ngừng. Khi trẻ đặt câu hỏi, hãy khuyến khích trẻ tự tìm ra câu trả lời bằng cách đọc sách, tìm hiểu và thực hành. Dạy cho trẻ học hỏi từ thiên nhiên, như là cây cối phát triển và dòng tuần hoàn của nước,
để hiểu về mối liên hệ giữa mọi thứ. Những khía cạnh này bổ sung thêm chiều sâu trong cách áp dụng giáo lý vào việc dạy con cái, giúp trẻ phát triển toàn diện cả về đạo đức, trí tuệ và tinh thần. Việc áp dụng tinh thần Phật giáo vào nuôi dạy con cái không chỉ tạo nên một môi trường gia đình hòa hợp, mà còn giúp trẻ phát triển toàn diện về nhân cách. Điều quan trọng là cha mẹ cần phải thực hành các giá trị của Phật giáo trước tiên, để trở thành nguồn cảm hứng cho con. Mỗi ngày thông qua hành động nhỏ, cha mẹ có thể gieo mầm từ bi, chánh niệm và trí tuệ vào tâm hồn con trẻ. Con cảm ơn quý vị khán thính giả đã nghe bài pháp này. Mong quý vị khán thính giả cố gắng giúp đỡ cho con cái của mình hướng tới con đường chánh đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.